Xin kính chào toàn thể quý bà cô chú các anh chị và các bạn. Thì hôm nay là Hạnh đi mua rau củ quả. Sẵn là Hạnh sẽ quay lại và giới thiệu tới quý bà cô chú coi cái đường phố ở Nhật và cái chợ rau củ quả mà Hạnh chuẩn bị đi. Đây là một cái góc đường để chuẩn bị đi. Hạnh băng qua đường phía bên đèn đỏ mấy bên đó đó, rồi mình đạp xe từ cái chỗ này tới cái chỗ mua rau củ quả. Nó cũng gần, khoảng chừng có 5-7 phút do là Hạnh vừa đi vừa về quay phim nè, vừa phải đẩy xe. Cái khúc này phải dẫn bộ qua đường, tại vì là ở Nhật có cái quy định là mình cầm điện thoại mình chạy xe đạp là sẽ bị cảnh sát phạt. Ở ngoài đường lộ lớn này sợ cảnh sát thấy nên là Hạnh phải đẩy bộ qua. Còn như vô mấy cái đường hẻm bên trong này nè là mình có thể mình vừa chạy mình vừa cầm máy mình quay được, lén quay thôi, chứ cảnh sát thấy là cảnh sát bắt. Cái khúc này Hạnh chuẩn bị Hạnh leo lên xe rồi vừa chạy xe đạp xe vừa quay phim. Cái thời tiết hôm nay thì nó cũng khá là âm u, nó mát, nhưng mà mình phải bảo vệ những cái tia nắng. Người ta nói thường trời âm u như vậy thì nó dễ bị ăn nắng hơn là trời mà thời tiết nắng tốt. Hạnh vừa chạy xe vừa quay lại cái cảnh mình đạp xe đi ở Nhật như thế nào. Có một em người Nhật thấy Hạnh vừa chạy xe vừa quay phim ở đằng xa, nhìn quá trời nhìn luôn, chắc có lẽ là biết là người nước ngoài rồi, là em đó nghĩ là vừa chạy xe vừa cầm máy quay vậy quay nguy hiểm và sẽ bị cảnh sát hỏi thăm, nên là em ấy nhìn với cái vẻ rất là kỳ lạ. Thì tại vì Hạnh muốn quay lại cái cảnh này để giới thiệu tới quý bà cô chú anh chị mình xem. Cái đường ở Nhật đó, nó rất là sạch sẽ nè, rồi bữa nay là cũng hơi vắng, bữa nay là chủ nhật nè, rồi người ta cũng ít đi chạy ngoài đường hơn là những cái ngày thường nữa. Nhưng mà đa số thì Hạnh thấy là cho dù ở ngoài chủ nhật hay là thứ hai hay những ngày thứ trong tuần gì á thì nó cũng khá là vắng vẻ, do là cái khu này là cũng thuộc vùng nông thôn mà cũng ít người dân sinh sống, có lẽ là nó không có ồn ào náo nhiệt, mà đa số thì đường ở Nhật á, nó khá là yên tĩnh. Chạy xe nó cũng không có ồn ào mà nó ít kẹt xe, cũng không có ai mà bóp kèn in ỏi rần rần như ở Việt Nam mình. Thì một cái khung cảnh nó rất là yên bình. Mình chạy xe thì mình đi đúng bên cái lề của mình thôi, mình tuân thủ tham gia cái luật của người ta thì mình phải chấp hành tốt. Cái này là Hạnh đi bên trái nè. Quy định của Nhật là phải chạy xe bên trái, là cái bên mà thuận đường của mình á. Có nhiều lúc mình Hạnh quên nên Hạnh chạy cái xe bên phải, mình chạy mình lạng lạng, cuối cùng không biết mình đi bên phải bên trái gì, mình đi tùm lum hết rồi. Nhiều khi người ta thấy chắc người ta cũng biết là người Việt, với lại là người nước ngoài không có biết luật á, nên người ta cũng thông cảm. Người ta nhìn vô người ta thấy mình đi xe đạp là người ta biết người nước ngoài liền tại vì ở đây là cái đặc trưng là người nước ngoài đi xe đạp nhiều, chứ còn người Nhật với người ta ít đi lắm, trừ khi là có những bác lớn tuổi mới đi. Đây nè, chuẩn bị có một cái bác sẽ băng qua đường mà cũng lớn tuổi rồi, bác đi xe đạp nè. Cái khúc này là gần tới chỗ để Hạnh mua rau rồi, nên là Hạnh cũng đang đứng chờ đèn xanh đèn đỏ bên kia. Mình đi ngoài đường lớn thì có những cái đèn xanh đèn đỏ, mình hơi chờ mất thời gian, chứ bình thường thì Hạnh đi tắt những trong cái đường kia thì nó không có đèn xanh đèn đỏ. Đó, phía trước Hạnh có bác người Nhật cũng đi tới chỗ mua rau chung với Hạnh mà bác đi đường khác, mình đi đường khác. Tại vì mình đi khúc này cái mình thấy bác tới trước mình luôn. Do là Hạnh phải đi để bộ từ từ qua ngoài đường lớn này, sợ cảnh sát thấy. Thì bây giờ là cái khúc đường này là quẹo vô một chút xíu là đã tới cái chỗ mua rau rồi.
Mà Hạnh cũng phải đạp đi cho nhanh, chứ mình đẩy xong nữa nó mất thời gian lắm. Mình quay từ khúc đầu đường đó tới đây mình đi bộ chắc cũng phải mất 15 phút á, vừa đi vừa đẩy xe nữa, nên là Hạnh leo lên Hạnh đạp luôn cho nó nhanh. Và đây là quẹo vô cái chỗ mà bãi đậu xe của cái cửa hàng rau. Đa số thì người dân ở đây người ta cũng tới đây người ta mua nè, thích ăn đồ rẻ, tại giờ vật giá leo thang quá, cái gì cũng mắc, nên là tiết kiệm được cái gì thì tiết kiệm. Bây giờ thì Hạnh đã tới chỗ rồi, là đây là cái bãi xe, và Hạnh mời những bà cô chú anh chị mình đi vô trong này á, mình cùng tham quan, mình coi là cái chợ rau này nó có những cái gì. Thì đầu tiên á, là Hạnh vô đây á, là bắt gặp một cái người ta để nè, bán bông hoa cẩm tú cầu. Mùa này đang là mùa của hoa cẩm tú cầu, cho nên là người ta để những cái chậu gì bán 250 yên tiền Nhật á, là khoảng 40 mấy ngàn tiền Việt Nam á. Nó yên này nó mắc giá, nó không có được 20 nữa. Còn là đây cà này, một rổ như vậy là 198 yên, thì khoảng 30 mấy ngàn tiền Việt Nam á. Nó tùy theo cái loại cà người ta phân ra nữa nè. Rồi bên đây cũng có thớm, rồi cải thảo. Cải thảo mùa này rẻ đó, chứ cái mùa mà Tết dương lịch đó rất là mắc. Và bắp cải nè, bắp cải một bắp như vậy là 79 yên, là chưa tới 10, có 10 mấy ngàn thôi, cũng rẻ. Nói chung là những cái cửa hàng như thế này á thì ăn tiết kiệm được nè, với lại là rau do người nông dân người ta trồng á, rồi người ta đem ra đây bán trực tiếp thì nó ít thông qua chi phí thuế nè, rồi những cái khoản thu khác, cho nên là người ta bán rẻ hơn một chút. Hoặc là những cái rau này là dạng như rau mà loại 2, loại 3. Có những cái bắp cải này nè, để lâu rồi, cũ rồi đó, bán rẻ lắm. Một bắp cải thảo to đùng dày nè, có 158 yên tiền Nhật, thì tính ra là có khoảng 30 ngàn tiền Việt Nam ha. Còn đây là cái trái bí tộ 398 yên, là khoảng 50 mấy, 60 ngàn, 60 ngàn tiền Việt Nam, hơn 60 mấy ngàn á. Rồi cải thìa, rồi ớt chuông xanh bọc vậy cũng 40 mấy ngàn. Còn cái bông cải này thì để cũ quá rồi, vàng hết rồi. Là bữa nay Hạnh đi là chủ nhật, cho nên là người ta bán cũng ít nữa, mấy cái đồ này nó hết rồi. Chứ thường là Hạnh đi mấy cái ngày thứ trong tuần á thì nó nhiều đồ hơn, với lại người ta nhập nhiều, mà không hiểu là tại sao chủ nhật thường người ta đi là thứ bảy chủ nhật nhiều, mà ở đây lấy ít đồ lắm. Còn cái này là đậu bắp nè, một bịch vậy á, có 6, 7, 8 trái gì á, là gần 17, 18 ngàn tiền Việt Nam á. Ở đây vô bịch vậy đó, bán từ bịch. Khúc này thì Hạnh đã mua xong rồi, Hạnh chất lên xe nè. Nhà mình chuẩn bị đi về. Hạnh mua rau với nấm với cải nè, giá hẹ, cà đó, Hạnh mua được nhiêu đó. Thì video tới đây nó cũng dài rồi, Hạnh xin kết thúc video. Cảm ơn quý bà cô chú các anh chị mình. Hẹn gặp lại ở video sau. Hạnh mua hết cái rổ đó là có khoảng 300 mấy ngàn tiền Việt Nam mình, đó là ăn được một tuần á. Thôi Hạnh xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn quý bà cô chú các anh chị rất nhiều.